Chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình muốn ngồi xuống cùng các bạn và chúng ta cùng tâm sự về tập 8 của Grisaya no Kajitsu với tựa đề hạt giống cây thế giới phần 1. Trong tập trước, chúng ta đã thấy được sự hiểu chuyện tới mức đau lòng của cô bé Sachi. Từ một cô bé sống trong những tháng ngày thiếu vắng đi tình yêu thương của bố mẹ, khát khao được yêu thương, sự công nhận từ người khác luôn là điều khiến Sachi phải bận tâm. Đó là lý do vì sao cô ấy luôn cố gắng làm hài lòng người khác, dù cho yêu cầu của họ có vô lý tới mức nào, chỉ để cô có thể nhận lại được sự yêu thương như bản thân mong muốn. Liệu mình có được phép thay đổi hay không? Đó là câu hỏi mà Sachi thầm nhủ với chính mình. Bước ngoặt đó là khi Yuji xuất hiện, cậu đã kéo Sachi ra khỏi vỏ bọc của chính mình để không phải day dứt về những quá khứ đã qua nữa. Một ngày mới lại bắt đầu tại học viện Miyama. Tập 8 được mở đầu bằng phân cảnh vô cùng bất ngờ khi Arisu Makina, cô bé dường như đã gửi email cho Yuji và nói về mong muốn của cô. Cái email này là thế nào đây? Xin chào, Makina đây ạ. Anh hai dạo này chắc vẫn vui khỏe chứ nhỉ? Xin trân trọng thông báo rằng anh hai đã được thăng cấp lên thành Papa. Xin cảm ơn vì đã bỏ ra chút thời gian để đọc những dòng này. Chào thân ái và quyết thắng. À cái đó hả? Thì đúng theo những gì nó viết ấy. Không hiểu nên tôi mới hỏi đấy chứ. Giải thích rõ ràng hơn cho tôi đi. Thì xin hãy trở thành Papa của Makina ạ. Và như thế, Yuji vô tình có một vai trò mới trong cuộc đời của mình. Hả? Cậu nói cái quái gì thế? Cô không nghe rõ à? Không. Tôi hỏi ý cậu là sao ấy? Thì đúng theo những gì tôi nói. Bảo là sẽ làm cha người ta, nhưng mà sao tôi thấy cậu chẳng sốt sắng gì cả. Đây trông có giống như mấy cái trò diễn mà có thể làm cho người ta tin được không? Giống như là nếu tôi tự nhiên nói tôi sẽ làm mẹ của Makina. Papa nói là Papa sẽ bảo vệ tôi cho dù cả thế giới có quay lưng lại với tôi. Đương nhiên rồi. Papa sẽ cố gắng hết sức để nuôi con trở thành một người phụ nữ tốt. Không cần phải lo đâu con. Sau khi đã kể với tất cả mọi người, Yuji cũng kể chuyện cậu mới thăng chức với JB. Hả? Tôi chả hiểu cậu đang nói cái gì cả. Sao ai cũng phản ứng như vậy khi nghe tôi nói điều này thế? Nói thế không phải hóa ra đầu óc cậu có vấn đề à? Cô ấy nói là sẽ mua tôi với giá 70 triệu. Hả? 70 triệu? Cô ấy nói đó là tiền tiêu của cả đời. Với con số như vậy, tôi quyết định sẽ tạm thời giữ nó. Hơn nữa, tôi cũng cảm thấy mình không thể bỏ mặc cô ấy một mình được. Cậu cũng chưa có kết hôn, nên tôi cũng sẽ không can dự hay đại loại vậy. Chuyện này có liên quan đến Irisu Makina, nên tôi e là tôi không thể làm gì hơn. Ý cô là sao? Nhà Irisu đã có nhiều thế hệ làm chính trị gia có tiếng, dính dáng rất sâu trong cả nội vụ lẫn ngoại giao của quốc gia. Cô ta lại chính là trưởng nữ của nhà, e là cũng có dính dáng ít nhiều đến tổ chức chúng ta. Dính dáng đến chúng ta à? Cụ thể là về mặt nào? Irisu Makina, cha của cô ta, từng là người phụ trách mảng tài chính của Tổng cục Chính trị Bộ Quốc phòng. Trên giấy tờ, ông ấy đã chết vài năm trước, ít nhất là vậy. Trên giấy tờ ư? Này JB, cô lấy mấy cái tư liệu đó rồi gửi sang cho tôi đi. Không được, đó là bí mật quân sự. Tôi biết là đòi hỏi vậy hơi quá, nhưng mà xin cô giúp cho. Rồi đọc xong cậu sẽ làm gì? Lúc đó tôi sẽ đưa ra quyết định. Julia, tôi xin cô đấy. Thiệt tình, nguồn thông tin tôi có thể cung cấp cũng chỉ có giới hạn thôi đấy. Tôi nợ cô lần này. Papa ở đây à? Không thể nào. Sao mình lại thế này? Makina, con làm cái gì thế? Nói gì vậy? Đây chỉ là cách thể hiện tình yêu thôi mà. Bậy bạ quá nha. Tôi có làm gián đoạn chuyện gì không? Sau đó, Yuji gặp hiệu trưởng Chizuru để hỏi thêm thông tin về Makina. Người đứng đầu nhà Irisu là tổ mẫu cùng con gái bà ta, chính là mẹ của Irisu. Cha em ấy có vẻ như là người ngoài ở rể họ nhà ngoại. Những người phụ nữ trong gia đình đó đã dùng thế lực rộng lớn của họ để tham nhũng quyền lực chính trường quốc gia. Khi cha Makina nhận ra việc mà ông ấy đang dính đến, ông ấy đã lấy cuốn sổ cái bí mật nhà Irisu và cố gắng liên lạc với cục tình báo. Là vậy à? Ông ấy bất ngờ gặp tai nạn và không qua khỏi. Điều mờ ám trong chuyện này chính là vụ bắt cóc Irisu Makina. Ra là thế. Sau vụ việc đó, em ấy đã mắc hội chứng bất lực ngôn ngữ do cú sốc tinh thần và mất quyền thừa kế nhà Irisu. Nói chính xác hơn là bị tước bỏ. Cô em gái đã thay em ấy trở thành người thừa kế chính thức. Thế đủ chưa? Rồi, tôi cũng đã liếc sơ qua vài chỗ. Đã vất vả thu thập tin tức, nhưng có một điều mà tôi không ngờ tới. Một điều ư? Tôi cứ nghĩ rằng cô ấy là con một. Sau khi đã thu thập thêm chút thông tin hữu ích về Makina từ hoàn cảnh gia thế,
cho tới các mối quan hệ xung quanh của cô ấy. Yuji tiếp tục quan sát cô bé. Ôi, Papa ở đâu sáng giờ thế? Papa có việc phải làm với Chizuru. Ồ, con biết là làm gì rồi. Papa lâu lâu phải cho vài thứ vào trong Chizu để nó không bị tắc nghẽn, phải không? Cứ mở miệng ra là nói bậy. Cái gì thế? Cây táo. Hôm nay bọn con được cô giáo cho hạ giống. Giờ bọn con đang trồng đó. Tuy bây giờ nó chỉ là một mầm cây nhỏ nhoi, nhưng vài năm nữa là thế nào cũng sẽ ra một đống táo đỏ chín mọng hết. Khi thu hoạch được rồi, con sẽ cho Papa mấy trái. Thế à? Papa mong lắm đấy. Được rồi, học kỳ 1 đến đây là kết thúc. Ngày mai là bắt đầu nghỉ hè nhé. Các em à, hãy tự đặt ra mục tiêu và sắp xếp thời gian biểu nhé. Yahoo! Nghỉ hè rồi. Từ hôm nay chúng ta sẽ chơi thỏa thích. Phải không Sakchin? Không nhớ là đã viết thời gian biểu thế nào à? Sáng sớm là phải dậy chạy 5 km với Papa. Ăn sáng xong thì ngồi làm bài tập. Sau đó là luyện tập các kỹ năng thực hành. Hình như cậu hơi nghiêm khắc quá thì phải. Vẫn làm cha, tôi sẽ dạy dỗ Makina theo cách của tôi. Đúng là quỷ mà. Và như vậy, chuỗi những tháng ngày dạy dỗ Makina trở thành người phụ nữ thực thụ đã bắt đầu. Động tác thừa nhiều quá, khống chế lại. Đừng để cho đối phương có cơ hội phản công. Rõ. Hay ra. Có điều là chưa đủ đâu. Ui ra, Papa làm con gãy chân mất. Nè Sakaki, cô có thấy Yuji với Makina đâu không? Tôi không thấy. Có chuyện gì vậy? Hai người họ dạo gần đây cứ lạ lắm cơ. Cứ như là họ lén lút làm mấy chuyện mờ ám sau lưng tôi á. Cô nhắc tôi mới nhớ. Tuy là không liên quan cho lắm, nhưng mà hôm trước Kazami có đến chỗ tôi nhờ đặt mua cái gì đó trên mạng. Trên mạng à? Nè Papa, nóng quá à? Ráng đi. 80% công việc của xạ thủ là kiên nhẫn và tập trung. Đầu tiên, nhắm vào mục tiêu. Chuẩn bị bắn phát đầu. Chuẩn bị bắn. Chỉnh lại. Lên 1, phải 2. Trên 1, phải 2. Đã rõ. Chuẩn bị phát thứ 2. Chuẩn bị bắn. Thưa sếp, có ai đó ở trong tầm nhắm. Cái gì cơ? Yumiko. Chết thật. Này, Yumiko, sao lại vào tầm bắn trong lúc người ta đang tập thế hả? Bị ngốc à? Đừng có gọi tôi là ngốc. Xem kia kìa, cái cờ màu đỏ mà giăng lên thì chỗ này không được vào. Cô không biết điều đó à? Làm sao mà tôi biết chứ? Cậu đang làm cái gì đấy? Tôi đã nói rồi, tập bắn. Tập bắn ư? Cái này là dùng PC của tôi mua phải không? Đúng rồi đó. Sakaki có muốn thử luôn không? Xin lỗi, nhưng cho tôi kéo. Nếu được chọn, tôi sẽ ngồi xuống chơi cờ. Thế nên người ta mới bảo cô chán phèo đấy. Và người ta mà cô nói là ai hả? Nếu phải nói thì người đó là tôi. Đau quá. Thôi mà. Cô sẽ không nói thế nữa chứ? Thua. Tôi thua. Im đi đồ đàn bà xấu xí. Thọc gậy vào lỗ cho khóc thét lên bây giờ. Xin lỗi mà. Tôi hối hận lắm rồi. Xin lỗi thật mà. Tha cho tôi đi mà. Sau đó, mọi người dần thực hiện những kế hoạch của riêng mình. Amane cũng đi vắng. Này Makina, cô không đi thật à? Thì tôi còn phải tưới nước cây táo và cho tôm ăn. Nói chung là nhiều chuyện lắm. Được rồi, nhớ là phải làm bài tập nhé. Tạm biệt. Hãy ăn mừng việc du Amane ra đi nào. Hoan hô. Này có tôi đi không à? Làm tôi xấu hổ chết mất. Này Papa không có dự định về nhà hay sao ạ? Papa à? Thì Papa không có nhà, nhưng Papa muốn đi thảo mộ. Mộ ư? Của ai vậy ạ? Của sư phụ Papa. Mộ bà ấy ở Yamanashi. Nó nằm trong vùng rừng núi, cho nên Papa mỗi năm phải đến đó dọn dẹp. Thế thì hôm nay đi. Hôm nay à? Vâng, ngay bây giờ luôn. Con sẽ làm đồ ăn trưa. Hơi đột ngột, nhưng thế cũng được. Biết đâu lại là một cơ hội khác. Hai người cùng lên xe và đi tới căn nhà tại Yamanashi, nơi đã từng là ngôi nhà mà Yuji lớn lên, cùng với sư phụ quá cố của anh. Xe của Amane thế nào ạ? Lúc đầu thì lái hơi khó, nhưng quen rồi thì thấy cũng không tệ. Nói vậy chứ cũng khó nhai lắm. Nè Papa, con hỏi chút được không? Gì đây? Sư phụ của Papa, người mà chúng ta sắp đi viếng mộ ấy, bà ấy là người như thế nào? Bà ấy là người như thế nào à? Biết giải thích thế nào nhỉ? Lúc đầu Papa gặp sư phụ là khoảng 5 hay 6 năm về trước ấy. Lúc đó, mọi người trong gia đình Papa đều đã qua đời, và Papa phải sống với người quen của cha Papa. Nhưng cái người quen đó lại là người mà người ta gọi là kẻ xấu, người đã thâm nhập sâu vào xảo huyệt và phá tan âm mưu của kẻ xấu.
Đó chính là sư phụ Papa, Kusakabe Asako. Nói cách khác, sư phụ của Papa đã cứu Papa khỏi tay kẻ xấu đó. Ngắn gọn là thế. Sau đó Papa sống với sư phụ ở đây à? Năm đầu tiên hai người sống ở đây, nhưng rồi Papa phải sang Mỹ vì công việc của Asako. Sau khi từ Mỹ về, Papa đã sống với Asako và học cách để trở nên mạnh mẽ hơn. Thế sư phụ cũng giống như là mama của Papa à? Hiểu theo cái cách bà ấy dạy dỗ Papa từ một thằng nhóc nhát gan trở thành một người đàn ông chững chạc, thì đúng là bà ấy có vẻ giống như một người mẹ đối với Papa. Đến rồi. Con mệt quá. Mái ấm của Papa ở đây hả? Con gọi nó là mái ấm mà. À không, đúng rồi đó. Đây là nhà của Papa, mái ấm của Papa. Chà, nơi đây là nơi mà Papa đã lớn lên ư? Có nhiều thứ hơn con nghĩ đấy. Còn có cả tivi này. Không có gì khác trừ bia và phô mai. Đồ thừa của JB à? Makina. Đây nè. Cái gì thế ạ? Thuốc nhỏ mắt ạ? Đôi mắt chính là cuộc sống của xạ thủ. Thử đi nào. Nếu dùng nó 30 phút trước khi bắn thì nó sẽ giãn các cơ mắt và tiêu cự mắt sẽ thay đổi. Hề, xem nào. Nè Papa, bức hình đó. JB này có cần thiết vậy không? Cái người trong bức ảnh đó là sư phụ của Papa ạ. Phải. Nhưng mà Papa không muốn ai thấy bức ảnh đó cả. Mặt Papa trong bức hình xấu lắm, phải không? Lúc đó, Papa còn chưa tìm được lẽ sống của mình. Papa chẳng khác nào một kẻ đã chết. Asako nhìn thấy Papa như thế và đã nhận nuôi Papa mặc dù chưa có kinh nghiệm nuôi dạy gì cả. Nhưng nhờ ơn Asako mà Papa đã có thể tự đứng vững trên chính đôi chân của mình. Asako đã cho Papa một lẽ sống, hoặc có lẽ chỉ là lý do để Papa không phải chết. Nếu không gặp được Asako, có lẽ Papa đã chết từ lâu rồi. Vị cứu tinh của đời Papa ạ. Phải. Và bà ấy đã ra đi khi mà Papa còn chưa kịp nói lời tạ ơn. Đúng là hết nói nổi người phụ nữ này. Lâu thật rồi nhỉ. Asako, Mi cũng thế. John à, xin phép giới thiệu. Đây là con gái của tôi, Irisu Makina. Makina, con cũng nói vài lời đi. Xin cảm ơn ạ. Xin cảm ơn bà vì đã nuôi nấng Papa. Vâng. Xin lỗi nha Sachi, phiền cô vậy. Và giờ, cuối cùng là... Hiện giờ tôi không thể nghe máy. Xin hãy để lại tên và lời nhắn sau tiếng bíp. JB này đang mắc công chuyện à? Vị trí hiện giờ của tôi là Yamanashi, căn tròi trên núi của Asako, Kazami Yuji, Makina Irisu. Tổng cộng 2 người. Mọi chuyện bình thường. Ngày mai tôi sẽ về lại tổng hành dinh lúc 12 giờ. Hết. Chúc ngủ ngon, Julia, Asako. Tôi vẫn còn nhớ những điều mà tôi nghĩ trong lúc chạy trốn. Tôi đang nghĩ những vì sao kia sao mà đẹp thế. Hôm sau, khi Makina ra ngoài mua đồ, cô tình cờ nhìn thấy người chị em của mình, đó là Sarina. Người thay thế mình làm trưởng nữ sau khi mình bị hội chứng bất lực ngôn ngữ do cú sốc tinh thần. Em gái cùng mẹ khác cha với mình. Tuy em ấy là em gái mình, nhưng papa của em ấy lại là người xa lạ đối với mình. Và Sarina cũng không được phép nhắc đến mình nữa. Mình thường hay lén sang bên đó nhìn xem em gái mình như thế nào. Cho đến cái ngày mà mình bị bắt cóc, lâu rồi không gặp. Là chị của em đây. Makina rất muốn nói vậy, chỉ ít là như vậy. Nhưng rồi cô bé chỉ dám tự nhủ trong suy nghĩ, thay vì đối diện với cô em gái. Nhưng điều không may mắn đã xảy ra. Chiếc xe chở Sarina đã bị tấn công và phát nổ. Makina cũng bị văng sau cú nổ đó, nhưng may mắn không nguy hiểm tới tính mạng. Cuối cùng Makina cũng ngủ rồi. Con bé sẽ ổn chứ? Vâng, Michiru và Sakaki cũng đã về và hiện đang ở với cô ấy. Kazami, đổi ca cho tôi nhé. Được. Tiền túi của tôi không thể lấy được nhiều thông tin cho lắm, nhưng chỉ ít chúng ta cũng biết mục tiêu của bọn chúng trong vụ đó là em gái của Makina. Cô ấy ở đó chỉ là trùng hợp mà thôi. Có lẽ cậu nên đến nhà con bé xem thử. Yuji đang có linh cảm xấu về chuyện này. Vì Makina vốn là con gái của một gia đình có quyền thế, em gái của cô ấy đã bị nhắm tới, nên không ngoài khả năng có thể sau này Makina cũng sẽ gặp chuyện không hay. Là cái gì thế? Chuyện gì đang xảy ra? Papa, Makina. Sarina đâu rồi? Em gái con. Irisu Sarina đã ngay lập tức được đưa đến bệnh viện. Có vẻ như là cô ta đã qua cơn nguy kịch. Tạ ơn trời. Không có gì phải lo đâu. Con cứ nghỉ ngơi đi. Nè Papa, Papa sẽ không chết và bỏ con lại chứ? Không sao đâu. Papa đâu có chết dễ như vậy được. Thật không ạ? Papa xin hứa. JB, báo cáo lên tổng hành dinh ư? 9029 xin trình diện. Vẫn đúng giờ như mọi khi. Rồi thì xin mời ngồi. Xin mạn phép. Kiara, cho tôi xin 2 cốc cà phê. Của tôi không cà phê tinh nhá. À,
có phải là 9029? Vâng, tôi đã làm việc dưới cái tên đó vài năm nay. Tôi nghe nói là có vài 9029 khác nữa. Có thật vậy không? Anh là ai trong số đó? Kiara, tốt lắm. Tớ đi được rồi đấy. Và nếu anh không phiền, tôi xin phép được chụp hình với anh. Kiara, lui đi. Rõ, gặp anh sau nhé. Thư ký Mông cũng to phết nhỉ. Này, thế là lạm dụng tình dục đấy. Tự tiện quy kết tội lạm dụng tình dục cho đàn ông thì là lạm dụng chức quyền đấy. Nói thế nào thì cậu cũng đáp trả được nhỉ? Thế lần này là chuyện gì? Lại nữa à? Này JB, giờ tôi không thể giết ai cả. Cô cũng biết điều đó mà, phải không? Đương nhiên là tôi biết. Đó cũng chính là lý do mà cậu lại vào đội dự bị. Nhưng hãy bình tĩnh và xem mục tiêu ám sát lần này là ai đi. Yuji khẳng định rằng hiện tại bản thân sẽ không thể làm nhiệm vụ đặc biệt ấy, khi cậu đang cố gắng chỉ để làm một học sinh bình thường. Nhưng xui xẻo thay, mục tiêu lần này cần chú ý tới không ai khác lại chính là người luôn gần gũi nhất với cậu. Thế này là thế quái nào? Có vẻ như cô bạn học cùng lớp với cậu, Irisu Makina, chính là mục tiêu lần này. Papa, Yuji vô cùng bàng hoàng và cảm thấy thực sự khó hiểu. Liệu diễn biến của tập tiếp theo sẽ ra sao? Yuji liệu có thể làm theo chỉ thị của tổ chức và thực hiện việc ám sát chính người con gái, người luôn gọi cậu là Papa mỗi ngày? Hay cậu sẽ có kế sách nào khác để chống lại chỉ thị ấy? Cùng mình đón chờ những diễn biến kịch tính hơn trong tập tiếp theo nha. Bạn nghĩ sao về tập 8 này? Hãy bình luận bên dưới chia sẻ với mình nha. Nếu bạn thấy video này chạm đến góc nào đó trong tim mình, đừng quên like, đăng ký và bấm chuông thông báo để cùng mình chiêm nghiệm tập tiếp theo. Cảm ơn bạn đã theo dõi tới phút cuối. Xin chào và hẹn gặp lại.